Đây là cá liềm kiềm. Đây cũng là cá liềm kiềm. Đây cũng vẫn là cá liềm kiềm. Trong tập hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bơi từ biển nước mặn, xuyên qua những cánh rừng ngập mặn nước lợ, lên trên các con sông nước ngọt nhiều phù sa và tiến sâu vào cả những cái ao nước ngọt ngoài đồng ruộng để khám phá hành trình tiến hóa càng ngày càng teo lại cực kỳ thú vị của cá liềm kiềm. Mình đang ở giữa biển Vũng Tàu để đi săn con liềm kiềm biển. Nói vậy thôi chứ mình đi câu ké mấy anh nha mọi người. Tụi này nó hoạt động nhiều ở cái lớp nước trên mặt, thường đi theo đàn, nên là nếu mà mình phát hiện được đàn nó ở đâu rồi thì dễ câu được nhiều lắm. Kinh nghiệm mình câu mấy con cá giỏ này là cái gì anh? Là mình móc mồi và mình nố cái con cá nó đi theo bầy đàn á, và mình thấy nó là mình chọi ra cây bầy á, là chờ chừng đó 1 phút là nó ăn liền à. Biển động này cá này nó sẽ lặn và nó kiếm cái chỗ nào êm nó dựa, nó sẽ vô những cầu cạn nó dựa, nên những con nước mà động quá thì anh em không nên đi câu cá này. Ê, dính kìa mọi người. Kìa. Wow. Đây. Đã chứ à. Wow. Mọi người thấy nó đẹp không? Đặc trưng của cá liềm kiềm là cái mỏ nó dài thòng ra, nên nhìn tổng thể nó như một cái mũi tên vậy đó. Có một điểm mà nhiều người hay lộn, đó là mọi người nghĩ cái mỏ cá liềm kiềm dài và nhọn hết cả hai mỏ luôn. Nhưng thật ra nó chỉ có cái mỏ dưới là dài với nhọn thôi à. Cái mỏ trên thì ngắn nha. Đây là cách rõ ràng nhất để chúng ta phân biệt họ cá kiềm với những họ cá khác đó. Có mấy con mà hai mỏ dài bằng nhau hoặc là mỏ dạng ống hút thì không thuộc họ cá kiềm đâu. Nhớ coi tới cuối clip mình có bắt được một ví dụ cụ thể luôn nha. Đó, kìa con này bự nha. Ok, đây nữa. Quá nhiều rồi. Hai con luôn. Trời ơi mọi người ơi, cái bè này là người ta để nuôi cá chim nha. Nhưng mà ở dưới đây có nguyên một cái bầy liềm kiềm nó lọt vô luôn nha. Nè mọi người thấy không? Liềm kiềm nó bơi theo đàn nha. Nè coi kỹ nè. Thấy có hai con bự không? Đó, có mấy con nhỏ nè. Toàn là cá liềm kiềm hết nha. Không phải tự nhiên mà liềm kiềm có cái mỏ lệch kỳ lạ vậy đâu. Đấng sáng tạo làm vậy là có ý của ổng hết đó mấy bạn. Do tập tính con này nó săn mồi ở vùng nước mặn, ta phải sáng tạo vậy nó mới dễ bẫy và săn mồi được. Kéo nè. Dài ra. Trời ơi, lộn đối tượng rồi ông thần ơi. Ơi, xin lỗi. Hột dịch còn lộn thốn chi thần, để ta sửa lại. Cái mỏ dưới nó vậy nên nó như một cái bẫy rà vậy đó, để yên lướt dưới mặt nước vậy, con mồi không bị động, vô tầm là liềm kiềm nó đớp được liền, nhẹ nhàng nhanh gọn. Còn giả sử hai cái mỏ nó đều dài thì vậy nè, mở ra vừa động nước vừa mất thời gian, con mồi sẽ dễ sõng đi. Mọi người nhớ kỹ cái ngoại hình này để lát nữa so sánh nó với liềm kiềm ở nước lợ, nước ngọt, trong ao hồ coi nó khác nhau như thế nào nha. Chúng ta đang có mặt ở người giữa rừng, một khu du lịch sinh thái nằm ở Bình Đại, Bến Tre cũ. Khu rừng ngập mặn này có nước mặn trộn với nước ngọt thành nước lợ. Để coi cái liềm kiềm ở đây ra sao nha. Giờ mình đi vớt liềm kiềm rừng ngập mặn nha các bạn. Go. Soi đèn vậy để coi có thấy nó ở đâu không. Liềm kiềm kia đó. Ủa phải không? Không. Ở đây có con quỷ hài nè, là hải quỳ á. Ê mọi người thấy gì không? Nè con rắn này thấy không? Ai biết con rắn này là rắn gì thì comment vô clip nha. Đó, nó bơi chưa? Cái này mọi người. Thấy rồi, giờ sao vớt? Dính. Trời ơi, liềm kiềm. Đã mọi người ơi. 2 con nè. 2 con luôn. Mượn xíu nha mấy đứa. Đó. Đây là liềm kiềm ở rừng ngập mặn nha mọi người. Này là nước lợ nè. Độ mặn của nước này sẽ thay đổi theo mùa, theo lượng mưa chảy về ít hay nhiều từ đầu nguồn đó các bạn. Đây chắc là cái nhóm cá liềm kiềm phải thích nghi dữ dội nhất, vì cơ thể nó phải liên tục thích ứng với cái độ mặn thay đổi rất thường xuyên. Các bạn thấy nó nhỏ hơn hẳn con cá liềm kiềm biển đúng không? Màu sắc nó giờ không xanh bạc nữa mà nhìn nó hơi vàng, đúng kiểu cái màu vàng của nước rừng ngập mặn có phù sa này mọi người. Ồ, trên cái mỏ nó có cái chớp đỏ kìa. Quá đẹp luôn. Đúng. Lát mình sẽ tiến sâu hơn vào các con sông hồ nước ngọt thử coi sao nha. Các bạn có thắc mắc là tại sao nãy giờ mình đi ngược không? Tại sao không phải đi từ sông ra biển, từ nhỏ tới lớn mà lại đi từ biển vô? Thật ra mình đang đi theo chính xác cách mà cá liềm kiềm tiến hóa sau hàng triệu năm đó. Hàng triệu năm trước, cá liềm kiềm sống ngoài biển. Khi một nhóm bơi về gần bờ, một số con do nó có cái gen đột biến, có khả năng thích nghi với nước lợ tốt hơn các con khác.
chọn lọc tự nhiên sẽ giữ lại những cá thể thích nghi tốt hơn này. Sau một thời gian, quần thể cá liêm kiềm nước lợ sẽ hình thành, chứ không phải tụi nó cố tình muốn chinh phạt hay di cư gì đâu nha. Đó cơ bản chỉ là quá trình chọn lọc tự nhiên để duy trì giống loài thôi à. Đa số các loài cá nước ngọt bây giờ đều có tổ tiên không gần thì xa là từ đại dương đó. Mọi người thấy chọn lọc tự nhiên hay ho ghê chưa? Bây giờ chúng ta đang tiến sâu các con sông rạch nước ngọt ở miền Tây. Con sông mình đang chảy xuồng ở đây là sông Vũng Liêm. Nhưng mà như thường lệ, để vớt cá liêm kiềm thì chúng ta sẽ đợi tới tối nha. Cá ơi, cá ơi, cá với các bạn. Top Zone là nơi trải nghiệm mua sắm những sản phẩm Apple chính hãng top đầu, không gian trải nghiệm cao cấp đi kèm dịch vụ hậu mãi cực kỳ ok. Bây giờ trời tối rồi nè, mình sẽ soi đèn đi vớt liêm kiềm sông nha. Đang ở giữa sông luôn. Ê, qua đây. Có con cá lồng tông nó nhảy lên bờ nè, không biết mọi người thấy không? Nè, giờ mình thả bạn xuống. Đây nè, cái liêm kiềm nè, quay. Hay chưa. Cái khương á, đứng khương á. Thấy chưa, trời ơi, đây nè mọi người thấy không? Đây, bạn liêm kiềm đầu tiên mà mình vớt được nha. Hay à? Trời ơi, cứu tôi. Liêm kìa, thấy chưa? Camera thấy không? Đó, nó đang bơi kìa. Nó mất tiêu rồi. Nè, thấy rồi. Dính chưa? Dính. Wow, bạn này đẹp quá. Đây nè. Một bạn nữa. Đây. Thấy chưa? Vô nha. Đó, đây nè. Nó bơi sát lưới luôn. Ui, nó chạy rồi. Mình mới chạy ngang một cái hộc nước kiểu như quẹo vô một cái con rạch nhỏ hơn của con sông lớn này nè. Thì trong đó nó có rất nhiều cá liêm kiềm luôn nha. Bây giờ mình sẽ vô đó để mà mình vớt cho mọi người coi nha. Mình không có bơi cái xuồng vô được tại vì sợ động tụi nó sẽ đậu ở đâu đó xung quanh. A few moments later. Dính con cá. Ủa? Cá ngựa xương. Cá ngựa xương nữa. Đây là con cá liêm kiềm nước ngọt. Mọi người coi ngoại hình của nó nha. Cũng khá giống cá nước lợ đó, mà cảm giác nó nhỏ hơn chút. Nhìn kỹ thì hình như cái màu sắc nó nhạt hơn con cá ở rừng ngập mặn. Cái chớp mỏ giờ thành màu trắng rồi nè, không phải màu cam nữa. Mọi người thấy tụi nó thích nghi ghê chưa? Ở nước lợ hay sông nước ngọt, nước thường đục, màu con cá nó cũng ngã sang vàng và bớt ánh bạc hơn, giúp hòa lẫn với môi trường phù sa tốt hơn. Ủa, nhưng mà tại sao cái chớp nó lại màu trắng? Tại vì gấu bắt được màu trắng hả? Ok. Chết. Lỡ quẹt vô cái mỏ liêm kiềm ấy. Con Mai Thư nó ngẫu nhiên vậy thôi đó mọi người ơi. Còn con này là cá ngựa xương nha. Đây chính xác là cái mà mình nói với mọi người từ đầu nè. Con cá này nhiều chỗ người ta kêu nó là cá liêm kiềm gai, nhưng mà thực chất nó không có họ hàng với liêm kiềm. Nó là họ hàng với con cá ngựa. Con cá ngựa ngoài biển á. Cái mỏ con này nó nhìn nó dài, nó như một cái ống hút á. Và con cá ngựa cũng vậy. Mà con này nó khỏe lắm nghe. Nó khỏe lắm. Mình đang ở một cái ao nhỏ trong vườn để đi tìm trùm cuối trong tập ngày hôm nay, để coi cá liêm kiềm ở đây nó khác biệt như thế nào nha. Ôi nó bự. Rồi nhìn kỹ nè. Hai con. Thôi một lần 4 con mọi người. Đây. Các bạn thấy không? Tên. Đây là những chú liêm kiềm tí hon ở ngoài ruộng đồng hoặc là trong những cái ao nhỏ vòng vườn nhà mình. Mọi người coi nè, nó nhỏ xíu luôn như cây tăm vậy. Cũng tại nó nhỏ quá nên ít ai thiệt sự để ý ngoại hình nó đúng không? Để mình quay cận cho các bạn coi. Ê, quay cận hơi bị đẹp nha, như cá cảnh vậy đó. Tôi coi cái vây nó đẹp chưa kìa. Cái chớp mỏ nó gần như không còn màu luôn rồi nè. Ta cho nó nhỏ lại vậy để giúp nó dễ ngụy trang vào môi trường sống ở đây hơn, tránh bị để ý bởi chim hay mấy cái con săn mồi khác.
Vậy là nó đã đạt được mục tiêu rồi đó. Tại vì mình cũng ít khi nào để ý tới nó đúng không? Nhìn không kỹ là không thấy luôn mà. Tụi này nó nhỏ vậy nên rất dễ bắt. Hồi đó có ai bắt rồi chơi đá cá liềm kìm không? Trong tự nhiên, tụi nó đấu đá nhau về chủ yếu là để bảo vệ lãnh thổ và tranh giành bạn tình. Nhìn kìa, y như mấy tuyển thủ đấu kiếm ha. John, Rin, Anh. Qua sự thu nhỏ của chiến lược của cá liềm kìm, chúng ta đã khám phá được một phép màu vĩ đại mà tạo hóa đã ban cho các sinh vật, đó là sự tiến hóa. Mọi sinh vật trên trái đất đều đang cố gắng thích nghi sinh tồn. Đó cũng chính là thứ tạo nên thế giới tự nhiên đầy phong phú và rực rỡ mà chúng ta thấy ngày hôm nay. Nếu các bạn cũng muốn kênh The Code Show tiến hóa càng ngày càng chất lượng và hấp dẫn hơn nữa để đánh bay hết những cái nội dung bẩn trên không gian mạng, thì có thể tiếp thêm động lực cho tụi nó bằng hình thức donation nha. Hy vọng là cái kênh đó sẽ có thêm thiệt nhiều nguồn lực để duy trì và phát triển xa hơn nữa, bay ra ngoài vũ trụ chơi với ta luôn nha.